Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu đến các bạn một quyển sách có tên là Quốc gia khởi nghiệp. Có lẽ đã nhiều bạn đã từng nghe qua cái tên này, cho rằng nó khá thú vị, nhưng lại không thể đọc hết bởi quá nhiều số liệu, biểu đồ và những khái niệm phức tạp. Được rồi, mình sẽ tìm cách chuyển thông tin của 400 trang giấy sang một cái gì đó ngắn gọn hơn trong vòng 4 phút đồng hồ, để tất cả các bạn có thể dễ dàng tiếp cận và hình dung tại sao một quốc gia nhỏ bé như Israel lại có khả năng sở hữu 22% những bộ óc lỗi lạc nhất hành tinh với 180 giải Nobel, 20% giáo sư của các trường đại học top đầu thế giới và 1/3 tổng số triệu phú của nhân loại. Bất kỳ một quốc gia nào cũng có 3 yếu tố quan trọng nhất: nhà lãnh đạo, quân đội, xã hội và tế bào của xã hội, gia đình. Hãy đến với yếu tố đầu tiên, gia đình và xã hội. Tại sao người Do Thái lại nổi tiếng với chỉ số IQ cao nhất thế giới, bao gồm cả những nhân vật nổi tiếng như Einstein, Karl Marx hoặc Franz Kafka? Điều này bắt nguồn từ những truyền thống giáo dục của đạo Do Thái từ thời xa xưa. Ngay từ khi còn rất nhỏ, trẻ em đã được cha mẹ dạy cho kinh Toran, cách cầu nguyện cùng Thượng Đế và tuân giữ các lời luật. Bên cạnh tác dụng uốn nắn đạo đức, việc cầu nguyện còn được các nhà khoa học xem như là một cách thực hành lập trình ngôn ngữ tư duy NLP cho đứa trẻ, giúp chúng hình thành những thói quen tốt và những thái độ tư duy tích cực sau này. Bên cạnh đó, cha mẹ luôn ủng hộ con cái trong việc theo đuổi những sở thích của chúng và chấp nhận các rủi ro. Xã hội Do Thái khá phóng túng, luôn công khai chỉ trích các nhà chính trị bằng biệt hiệu, nhưng cũng luôn sẵn lòng chào đón những doanh nghiệp phá sản làm lại từ đầu. Nếu bạn mặc một chiếc áo không hợp khi ra đường, hàng xóm của bạn sẽ nói thẳng rằng trông nó xấu thế. Trong những cuộc họp tại công sở, khi đưa ra ý kiến cá nhân, thay vì khách sáo nhượng bộ lẫn nhau, mọi người sẽ cãi nhau ầm ĩ cho đến khi thỏa thuận cuối cùng được chốt lại. Hãy cùng nhau đến với yếu tố thứ hai, nhà lãnh đạo. Quay về quá khứ tại thời điểm Israel bị đế quốc La Mã tiêu diệt, người Do Thái đã phải trải qua gần 2.000 năm lang thang khắp các châu lục, bị phân biệt đối xử và bị bài trừ, và chỉ mới tái thiết lập đất nước vào năm 1948 nhờ vào phong trào phục quốc Zion của luật sư Do Thái người Ba Lan David Gruen khởi xướng. Có thể các bạn không biết, Israel được hình thành với tư tưởng xã hội chủ nghĩa triệt để theo lối nông nghiệp. Mô hình hợp tác xã kibbutz chính là nền tảng của xã hội Israel, và đó là mô hình hợp tác xã duy nhất còn tồn tại cho đến ngày nay. Đi ngược lại với tư duy của phương Tây, họ coi nông nghiệp là gốc rễ của nền kinh tế, từ đó phát minh ra phương pháp tưới nhỏ giọt, trồng rừng và thậm chí là nuôi cá trên hoang mạc. Dân Israel chủ yếu là người nhập cư, được quy tụ từ khắp nơi trên thế giới trở về bằng các chiến dịch không vận của chính phủ trên các phi cơ khổng lồ. Nhờ đó, xã hội Israel tồn tại hàng trăm nền văn hóa đến từ 70 quốc gia khác nhau. Theo họ, một quốc gia của người nhập cư là quốc gia của những tay chơi khởi nghiệp, vì người nhập cư không sợ làm lại từ đầu. Để thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp, chính phủ đã thực hiện một kế hoạch có tên gọi vốn mạo hiểm Yozma, tiếng Hebrew có nghĩa là sáng kiến. Nhà nước sẽ cấp cho mỗi doanh nghiệp một số vốn tương đương 8 triệu đô la Mỹ. Trong đó, doanh nghiệp được phép hưởng trọn lợi nhuận, còn rủi ro sẽ được chia đều do nhà nước. Kết quả, Israel trở thành miền đất hứa sở hữu những doanh nghiệp mà ngay đến cả nước Mỹ cũng phải thèm khát. Intel tại Israel là bộ phận phát triển nên dòng chip Pentium Core 2 Duo. Google tại Israel là nhóm lên ý tưởng về hệ thống Google Suggest, tiền thân của Google Instant. Và Iska của Israel là doanh nghiệp ngoại quốc duy nhất được Warren Buffett mua lại với giá 4,5 tỷ đô la Mỹ. Cho dù ông là người đã từng nói sẽ không bao giờ đầu tư bên ngoài lãnh thổ nước Mỹ. Kế hoạch Yozma đã thành công ngoài mong đợi, và theo một cách nào đó, chúng ta có thể thấy nhà lãnh đạo của Israel là những tay chơi khởi nghiệp tiên phong vĩ đại. Và đây là yếu tố cuối cùng mà chúng ta sẽ đề cập, quân đội. Không phải ngẫu nhiên mà dân tộc Do Thái bị phân biệt và bài xích trong suốt quá trình lịch sử của họ. Khi lưu vong ở những nơi khác nhau, họ vẫn duy trì luật pháp, ngôn ngữ, quan điểm triết học riêng của mình, tách biệt khỏi cộng đồng chung như một dân tộc hướng nội. Điều này gây nên hiểu nhầm và những sự phân biệt đối xử rất lớn. Thế nhưng những thất bại nào cũng có ý nghĩa của nó. Theo quan điểm Do Thái giáo, Thượng Đế muốn dân tộc người học bài học từ sự thất bại và lưu đày, cái giá của sự tự do mà rất nhiều dân tộc khác chưa từng thấu đáo và đã ngộ nhận với con mắt quá dễ dãi. Bởi lý do có quá nhiều quốc gia thù địch, Israel là một trong 3 nước có chế độ nghĩa vụ quân sự dài hạn, cùng với Hàn Quốc và Singapore. Khi muốn khởi nghiệp, bạn sẽ được khuyên hãy vừa đi học và đi làm.
Nhưng tại Israel, bạn sẽ được khuyên hãy đi nghĩa vụ quân sự càng lâu càng tốt. Nghe thật ngược phải không? Sự thật là như vậy. Ngoài khả năng chiến đấu, môi trường quân đội còn cung cấp cho người trẻ 3 hành trang đầy giá trị để định hình nên cuộc đời của họ. Thứ nhất, các đơn vị quân đội có trình độ tương đương với Stanford, Yale và cả Harvard. Những công nghệ chiến đấu và tình báo sau này được phát triển thành các ý tưởng kinh doanh đột phá. Dựa vào thuật toán phân loại hồ sơ khủng bố của Tabiot, đơn vị chiến đấu tinh nhuệ hàng đầu của Israel với thời gian huấn luyện kéo dài tối thiểu 9 năm, người ta đã tìm ra thuật toán sắp xếp dữ liệu di truyền để giải mã bản đồ gen người. Thừa kế những thành quả trên, công ty chế tạo thuốc Compugen của Israel đã thành công trong việc thử nghiệm những loại thuốc ngay trong môi trường ảo, mà không cần phải nhờ đến cơ thể người hay những chú chuột thí nghiệm. Thứ hai, giá trị của các mối quan hệ quân ngũ khi cùng ở chung, ăn chung, ngủ chung, chiến đấu chung và có thể chết bất cứ lúc nào. Tình đồng đội trở thành mối quan hệ kỳ lạ, gắn kết con người chặt chẽ hơn bất kỳ một mối quan hệ nào khác. Có những đôi bạn chiến đấu đã trở thành đối tác thân thiết với nhau trên thương trường. Mạng lưới này sâu rộng đến nỗi, theo như lời tác giả, bạn không thể che đậy danh tính của mình. Thậm chí, bạn hoàn toàn có thể tìm được một công việc tại những tập đoàn đa quốc gia ngay sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự. Và thứ ba, giá trị của lý tưởng sống. Tại quân đội, bạn phải tuân thủ kỷ cương, tự suy nghĩ, tự đưa ra quyết định sống còn của mình. Không những thế, bạn phải tự chịu trách nhiệm đối với những việc xảy ra và ngay cả những việc không xảy ra. Những giá trị này khiến quân đội trở thành nơi lý tưởng để khởi đầu sự nghiệp của một người thanh niên khi họ đủ 18 tuổi, cả nam lẫn nữ. Và đó là những điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong ngày hôm nay. Mình xin kết thúc bằng câu nói của một doanh nhân người Mỹ đã từng nhận xét về người Israel. Khi đàn ông Israel muốn hẹn hò với một người phụ nữ, anh ta sẽ ngỏ lời với cô ấy ngay trong buổi tối hôm đó. Khi doanh nhân Israel có một ý tưởng, anh ta sẽ thực hiện nó ngay trong tuần. Quá nhiều thời gian chỉ cho bạn thấy điều gì đó sẽ thất bại, chứ không phải thứ sẽ tạo ra thay đổi. Và đó là cách mà họ đã tư duy để thay đổi cả thế giới này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe. Nhớ share và subscribe để có thêm nhiều video như thế này hơn nữa nhé.